3局2胜的宿命之战迎来终局，落入下风。危急关头，火灵杯变成了药尘的执念。自此易主。Tức thì, khi đại trận bảo vệ của dược tộc hoàn toàn sụp đổ, hóa thành vô số quang điểm rơi xuống tựa như màn mưa đom đóm. Phía xa, thân ảnh ma thần của hư vô thôn viêm vẫn trôi nổi trên bầu trời, tỏa ra áp lực kinh hồn, chôn vùi mọi hy vọng phản kháng. Giữa tình thế ngàn cân treo sợi tóc, Tiêu Viêm ngưng trọng nhìn màn mưa sáng, đấu khí trong cơ thể đã lặng lẽ vận chuyển. Hắc quang chợt lóe, Bắc Vương lại xuất hiện chắn trước người. Còn Dược lão nhìn cảnh tượng trước mắt, ông nặng nề nói: nếu mọi chuyện xấu đi thì con hãy đi trước đi, Thiên phủ liên minh không thể không có con. Nghe vậy, Tiêu Viêm lạnh lùng đáp: lão sư yên tâm. Dứt lời thì cùng lúc đó trên không trung, tộc trưởng Dược Đan thanh âm vang vọng quát: tất cả thành viên dược tộc ngay đây, hiện tại là lúc sinh tử tồn vong của tộc ta, chúng ta nhất định phải bảo tồn huyết mạch. Tất cả trưởng lão, theo ta. Mệnh lệnh vừa ban xuống, vô số thân ảnh từ trong núi non bay vút ra, bao gồm cả các trưởng lão lẫn những thiên tài trẻ tuổi. Để bảo vệ gốc rễ và vinh quang của bộ tộc, họ sẵn sàng xông lên quyết tử. Đúng giữa trời, Dược Đan gầm lớn: lấy mạng bọn chúng. Dứt lời, đấu khí từ người ông bộc phát thành một dải ánh sáng dài chừng nghìn trượng, xé toạc không khí, phóng thẳng về phía hư vô thôn viêm. Đồng thời, từ trên người các thành viên, đấu khí cũng hòa vào công kích để gia tăng sức mạnh cho một đòn tuyệt sắc cuối cùng. Chứng kiến đòn liều mạng phản kích dược tộc, hư vô thôn viêm lập tức kết ấn, một lốc xoáy khổng lồ rộng mấy vạn trượng xuất hiện. Lực hút đáng sợ xé rách mặt đất thành những vết thương chằng chịt sâu hàng nghìn trượng, quấn phăng mọi thứ lên cao. Khoảnh khắc va chạm, từng đạo đấu khí thất luyện nghìn trượng quần quận lao vào bên trong lốc xoáy đen ngòm, tạo ra những vụ nổ kinh thiên động địa. Lốc xoáy dao động kịch liệt khiến thân thể hư vô thôn viêm liên tục nổ ra những chùm lửa và bị đẩy lùi lại hơn 10 bước. Dù hư vô thôn viêm nhanh chóng củng cố lại thân hình, nhưng hỏa diễm xung quanh cơ thể đã nhạt đi rất nhiều. Đến đây, hư vô thôn viêm lẩm bẩm nói: dược tộc so với linh tộc và thạch tộc mạnh hơn không ít, nhưng cuối cùng vẫn chỉ có một kết cục mà thôi. Dứt lời, lão tung ra một vật hình trứng, hấp thu những đạo huyết quang từ bầu trời hắc viêm. Một tiếng nổ dữ dội vang lên, quả trứng vỡ nát, giải phóng những tiếng thét thê lương cao vút. Tiếp theo, một cơn mưa rào hắc viêm dày đặc trút thẳng xuống vùng núi non bên dưới. Người của dược tộc chưa kịp vận chuyển đấu khí phòng ngự thì hắc mang đã lóe lên, ngực họ lập tức bị đục thủng một lỗ lớn, khiến họ lập tức bỏ mạng. Thế vậy, Dược lão giật mình nói: mấy thứ này có thể cắn nuốt thân thể và đấu khí. Thanh âm ông vừa dứt, tức thì lại có thêm mấy người nổ tung thành đống máu thịt đen xì. Tiếp theo trên trời cao, bất ngờ xuất hiện một đại quân sinh vật hắc viêm tràn xuống, khiến khắp trận tuyến lâm vào hỗn loạn kịch liệt. Nhất thời, một tràng cảnh chiến đấu gây người giữa những tiếng va chạm vang lên. Thấy thế, Dược Đan giữa không trung tối sầm mặt, vung áo bào đánh nổ từng mấy trăm con sinh vật kỳ lạ, rồi ngoắc tay bắt một con lại nghiên cứu. Ngay khi nhìn rõ, ông sợ hãi nói: thôn linh tộc, tại sao chủng tộc này còn tồn tại? Không phải chúng bị tiêu diệt hoàn toàn ở thời kỳ viễn cổ rồi sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm và Dược lão liếc nhau đầy nghi hoặc, hiển nhiên họ chưa từng nghe qua chủng tộc này. Hồn hư tử nhìn Dược Đan cười nhẹ âm trầm đáp: không hổ là tộc trưởng dược tộc, người đã biết vì sao hồn tộc phải ra tay với các ngươi chưa? Khó trách, sau thời viễn cổ thì những chủng tộc cổ càng ngày càng xuống dốc, chỉ có hồn tộc ngươi vẫn trường tồn như trước. Thanh âm hắn vừa dứt thì Dược Đan đã lập tức bay thẳng xuống phía dưới, quấn lấy hơn 10 người trẻ tuổi của dược tộc vào tay rồi quát: dược tộc trưởng lão, tự bạo, hủy không gian, chúng ta có thể bỏ mạng, nhưng phải lưu lại dược mầm mống huyết mạch dược tộc. Nghe tiếng gọi quyết liệt của tộc trưởng, các cường giả dược tộc trên bầu trời đều run rẩy, gương mặt hiện rõ vẻ bi thương nhưng không chút do dự. Cùng thời khắc đó, Tiêu Viêm cũng nắm chặt tay, ánh mắt sáng rực lên quyết tâm đối mặt với sinh tử. Thời khắc quyết định để tìm đường thoát thân đã đến. Thế nhưng đúng lúc này, hồn hư tử đột nhiên lẩm bẩm, muốn từ trong tay hồn tộc ta chạy trốn, không dễ dàng như vậy đâu. Dứt lời, bất ngờ xé rách một quyển trục hắc viêm, triệu hồi thêm hai vị ma thánh cường giả của hồn tộc là Hồn Kính và Hồn Diễm xuất hiện. Thấy thế, Dược Đan liền nói: Hồn Kính, Hồn Diễm, hồn tộc 4 vị ma thánh, một lần lại xuất hiện đến 2 người, hồn tộc các ngươi thật để mắt dược tộc ta. Dược đan, luyện dược thuật của dược tộc đối với hồn tộc rất có tác dụng, nếu ngươi đáp ứng trở thành tộc phụ thuộc cho hồn tộc, có lẽ còn có thể bảo tồn huyết mạch. Thân là người của dược tộc, chúng ta có tôn nghiêm của mình, dược tộc chúng ta dù chảy đến giọt néo cuối cùng cũng sẽ không sống tạm bợ dưới hồn tộc. Một khi đã như vậy, lấy mạng tất cả những kẻ ở đây cho ta, không lưu kẻ sống. Dứt lời, trận chiến tộc bi tráng bùng nổ đến đỉnh điểm, tức thì từng vị trưởng lão dược tộc phảng phất như bị đốt cháy huyết quản, liên tiếp lao lên hóa thành những quầng sáng chói mắt, rồi tự bạo như sao băng xẻ qua chân trời. Tiếng nổ rầm rầm liên tiếp san phẳng núi non thành bình địa, tạo ra những vực sâu mấy ngàn trượng và khiến không gian phong tỏa bắt đầu xuất hiện những vết nứt nhỏ. Hồn Kính vung tay hóa hắc khí bàn tay khổng lồ đẩy đám người tự bạo ra xa để giảm thiểu thiệt hại, khiến Dược Đan căm hận thét gọi Vạn Hỏa trưởng lão.
Phía xa, Vạn Hỏa cùng các trưởng lão mạnh nhất toàn thân nhuộm đầy huyết sắc cầm lên, thi triển bí pháp đốt cháy đấu khí lao lên quyết tử. Nhưng hồn hư tử lập tức cười lạnh lướt ra, dùng thực lực một mình chặn đứng và kéo nhóm người Vạn Hỏa vào chiến đồ. Chứng kiến tràng cảnh bi tráng thảm thiết đó, Tiêu Viêm siết chặt nắm tay cảm khái trước ý chí xé rách không gian bảo vệ tộc nhân của họ. Đúng lúc này, Dược Đan lướt đến trước mặt Tiêu Viêm, tay áo vung lên thả ra hơn 10 người trẻ tuổi xuất sắc của Dược Điển, bao gồm Dược Thiên và Dược Linh. Lão đỏ mắt nhìn chăm chăm Tiêu Viêm nói: Tiêu Viêm, cường giả dược tộc ta tự bạo xé rách không gian vết nứt cho các ngươi cơ hội chạy trốn. Lão phu cũng chưa bao giờ cầu người khác, nhưng lúc này đây, lão phu cầu ngươi giúp dược tộc ta bảo tồn một tia huyết mạch. Thanh âm ông vừa dứt thì Dược Thiên chảy huyết lệ, hắn gào lên đòi ở lại liều mạng để báo thù cho phụ thân, liền bị Dược Đan gần giọng quát: Các ngươi lưu lại thì làm được gì? Vô số tộc nhân liều mạng tự bạo, cho các ngươi cơ hội chạy trốn, các ngươi không thể để cho bọn họ thất vọng. Tất cả phải nghe theo bất kỳ lời nói nào của Tiêu Viêm, vì kéo dài dược tộc huyết mạch, cho dù là muốn các ngươi chết, các ngươi đều phải làm. Thanh âm ông vừa dứt, Tiêu Viêm trịnh trọng đáp: Dược Đan tộc trưởng, ta sẽ hết sức. Lời vừa dứt, bên cạnh đó, Thần Nông lão nhân cũng vào tới khẽ thở dài nói: Lão gia hỏa, lão phu sẽ hết sức tương trợ. Nghe vậy, Dược Đan lau đi huyết sắc trên mặt, bình tĩnh mỉm cười rồi đáp mạnh đất lướt đi, điên cuồng bộc phát đấu khí sôi trào như sao băng lao vào tử chiến để ngăn cản hai người Hồn Kính và Hồn Diễm. Theo đà liều mạng của tộc trưởng, đông đảo trưởng lão dược tộc đồng loạt lao ra một điểm trên không trung và đồng thanh tự bạo dữ dội. Những tiếng nổ liên hoàn làm không gian vặn vẹo mãnh liệt, khiến các phù văn hắc viêm của phong ấn bạo liệt vỡ tan. Nắm bắt thời cơ ngàn năm có một, Tiêu Viêm lập tức hành động. Ngọn lửa màu hồng phấn tuôn mạnh từ cơ thể hắn, ngưng tụ thành một cái lồng lửa bao bọc chặt chẽ lấy nhóm người Dược Thiên và Dược Linh. Ở phía sau, Bắc Vương lập tức bảo vệ lấy Dược lão, toàn bộ đoàn người thi triển tốc độ đến mức tận cùng, nhanh như một tia chớp phóng thẳng về phía vết nứt không gian vừa vỡ ra để tìm đường thoát thân. Cứ như thế, nơi đây trở nên đầy hỗn loạn và bi tráng. Những âm thanh sấm sét nổ vang liên miên không dứt do các vị cường giả dược tộc tự bạo tan xương nát thịt đã xé mở một khe nứt không gian ngay tại khu vực nổ lớn nhất. Đoàn người Tiêu Viêm điên cuồng lao về phía khe nứt, kéo theo các cường giả của thế lực khác. Tuy nhiên, hồn tộc quyết tàn sát tận gốc nên lập tức điều động đại quân thôn linh và cường giả lao tới bao vây chặn đường. Thần Nông lão nhân nhanh chóng giơ cao quải trượng, biến biển lửa sinh linh chi diễm thành hàng loạt cây đại thụ và dây leo quấn chặt để đám truy binh để cản bước. Nhờ đó, Tiêu Viêm lập tức mang theo đám người Dược lão và các thiên tài trẻ tuổi tăng tốc lao đi. Hồn hư tử đang dây dưa với Vạn Hỏa trưởng lão thấy vậy, liền lo sợ, vội vàng giống lớn trên bầu trời quát: Hư Vô đại nhân, mau ngăn tên Tiêu Viêm kia lại, hắn đang giữ trong tay một khối đà xá của đế ngọc. Nghe vậy, Hư Vô thôn Viêm quát: Ngươi nghĩ bổn tọa có 3 đầu 6 tay chắc? Thế nhưng, thanh âm lão vừa dứt thì Hồn Diễm, một trong tứ thánh ma của hồn tộc đang vây hãm Dược Đan, liền cười lạnh ra tay quát: Vậy thì giao cho lão phu. Hồn Kính, lão quỷ Dược Đan này giao cho ngươi, lực lượng của một mình ngươi mà muốn ngăn cản hai chúng ta à? Đúng là nằm mơ nói mộng. Tiêu Viêm, cái tên này cũng không xa lạ với lão phu, bên trong hồn tộc có không ít lời đồn về ngươi, nếu không phải trong tộc có nhiệm vụ quan trọng thì lão phu đã sớm đi bắt ngươi rồi. Nhiều năm qua, ngươi có thể làm cho hồn tộc ta liên tiếp kinh ngạc như vậy, chỉ có mình ngươi mà thôi. Dứt lời, tốc độ của vị thất tinh đấu thánh hậu kỳ này đã như tia chớp, tích tắc đã chắn ngay trước khe nước không gian duy nhất. Thần Nông lão nhân biến đổi sắc mặt, nhưng lập tức ra tay, ngưng tụ sinh linh chi diễm thành một cự thú hỏa diễm lực, sắc khổng lồ lao lên công kích. Thấy thế, Hồn Diễm cười khẩy đầy tham lam: Sinh linh chi diễm, ha ha, lão phu đối với nó cũng khá hứng thú đây, chờ sau khi bắt được ngươi thì sinh linh chi diễm này liền thuộc về ta rồi. Dứt lời, hắn ta liền tung ra một cự chưởng mấy trăm trượng bọc đấu khí đập nát cự thú. Tiếp theo, hắn lại vung tay, một cự chưởng của Hồn Diễm giáng xuống đầy hung bạo. Thấy thế, đám người Tiêu Viêm vội vã lướt đi né tránh trong gang tấc, nhờ kinh hồng cốt dực. Những kẻ tháo chạy phía sau không may mắn như vậy, một vị nhất tinh đấu thánh dù cố chống đỡ vẫn bị chưởng lực đánh tan thành một màn huyết vụ. Tiêu Viêm gắt gao khóa chặt ánh mắt vào Hồn Diễm, hiểu rằng muốn thoát thân thì bắt buộc phải hạ gục được lão già kinh khủng này. Hắn lập tức vẫy tay quát: Bắc Vương! Dứt lời, con rối hắc quang lập tức lao đi, liều mạng cuốn lấy Hồn Diễm vào thế công sắc bén. Thấy thế, Hồn Diễm kinh ngạc thốt lên hỏi: Hả? Đây không phải là khôi lỗi sao? Tuy mạnh nhưng cũng chỉ là khôi lỗi thôi. Dứt lời, hắn rồi tung ra cự chưởng đón đỡ. Thực lực thất tinh đấu thánh hậu kỳ quá mức cường hãn, lão dễ dàng áp đảo Bắc Vương, chấn cho thân thể cứng rắn của con rối liên tiếp xuất hiện các vết nứt và vết lõm sâu. Tranh thủ thời gian quý giá đó, Tiêu Viêm hét lớn: Tiểu Y! Dứt lời, linh hồn Tiểu Y lập tức dung hợp cùng hắn, kích hoạt chiêu thức mạnh nhất, đó chính là hủy diệt hỏa thể. Tức thì, thân thể Tiêu Viêm trở nên hư ảo, với mái tóc đỏ hồng, hắn tiếp tục nắm chặt tay, ngưng tụ 5 loại dị hỏa thành một đóa hỏa liên ngũ sắc cuồng bạo. Sau đó không chút chậm trễ, hắn vung tay quát lớn: Đi đi, Phật nộ hỏa liên! Thanh âm vừa dứt, Tiêu Viêm đã phóng đóa hỏa liên như một tia chớp va thẳng vào Hồn Diễm. Một tiếng nổ kinh thiên động địa bộc phát, xé toác bầu trời, lốc xoáy lửa thiêu cháy toàn bộ đám thôn linh xung quanh thành tro bụi. Thế nhưng, từ trong biển lửa lan tỏa, giọng nói âm lãnh của Hồn Diễm vẫn chậm rãi vang lên đầy ngạo nghễ nói: Quả nhiên, còn có chút thủ đoạn. Bất quá nếu đây là con bài tẩy của ngươi, vậy ngoan ngoãn đem đà xá của đế ngọc giao ra đây, lão phu còn có thể cho ngươi bỏ mạng mà không đau đớn.
Đến đây thì hết tập 209 phần 5 đấu phá thương khung. Liệu tập 210 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!